Ủa rồi, rồ á? Rô tai rô phi. Tôi tưởng rô ta to, con này dày mình à. Thôi, đây rồi. Thế là mình ngắt thôi. Chơi chơi chú ấy. Ui, cái gì vậy? Cửa Vinh hết điện rồi à? Sao? Hiệu quả hơn cả kích điện à? Dùng lơm cổ điển nhưng mà này hiệu quả hơn kích điện. Được không? Đấy rồi. Bắt đơn đầu nó. Ngửa cái vợt nó lên. Này ngửa cái lâm. Siêu thủy quái này. Wow. Nhảy đi, mày nhảy đi, nhảy đi, nhảy đi. Này được 3 cân rồi. Sổng rồi à? Không. Tạo phản xạ chứ. Đi trên của bố ơi. Thấy luôn. Lâm đâu? Có gì? Có gì? Bắt được con chuối à? Chuối phi không? Wow. Bắt được chuối không? Rất siêu. Đi theo anh kia kìa, nó chạy theo một úp. Con to rồi. Hơi, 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 hơi. Úp. Ấy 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 ấy. Được không? À, quá xa. Yeah. Quá giỏi. Nó phi à? Đừng có cái gì to ấy. À, chạy kinh à. Bây giờ cứ đi vòng ngoài này. Anh kia mà nó chạy ra đây mà. Đấy, này được rồi. Yo. Lại dốc phi. Ê, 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 kia, ê, ê. Có một con dốc phi to đó. Đây. Đấy, vừa dẫm vào chỗ đấy. Được chưa? Đúng rồi, dẫm vào nào. Hey, hey, đừng chơi. Nó vẫn đi. Con chê, con chê. Đâu? Con chê luôn. Ừ. Đúng rồi, chạy đây này. Hey, hey. Hay nên nghỉ uống nước đã. Đi đá vào cá. Đấy đấy, có con đấy.
Đó. Rô phi à? Đâu quá? Bình ơi. Thôi. Đấy, đi ngồi kia đằng kia đi. Ngay uống nước á. Đi một lúc mà vã mồ hôi các bạn. Không điều. Không biêu. Thấy không? To không? Đi đợi xem bắt đêm. Lên bờ, lên bờ. To cả mình. Dí cho nó chết hẳn đi. Lên. Không. Anh vừa đá vào con cá chê to quá. Dép rồi rồi. Ta đây, chỗ này có con to lắm. Vô, vô giày mình nhỉ. Anh ơi, đây này nè, chưa ai đánh ấy. Về làm cái lơm lưới quẩy đây này. Bên nào chưa đánh anh? Nhưng mà anh chưa thấy đầy. Tân ơi, lấy cái lưới này mở miệng thả đây. Thật mà. Đâu có? Thế hết rồi đó. Chứ con to không? Ui, nãy này úp về còn hiệu quả hơn ngày. Úp được 4-5 con như này. Quá siêu. Vất vả. Thế này còn chơi nhiều. Khí điện không bằng úp lắm. Hơi đổ vào chưa? Sâu rồi đi, chơi đâu em ơi. Có nhiều nước lắm. Thế này mới có chơi nhiều.